Khi bỏ đi là câu trả lời duy nhất, triết lý của một ẩn sĩ. Nếu thời thế này cứ tiếp diễn, ta sẽ trở thành một ẩn sĩ, vì ta chẳng thấy gì ngoài nỗi đau và dằn vặt, cái ác ngự trị, người thiện lương bị khinh miệt, và kẻ gian ác chiếm giữ những vị trí quyền lực. Eustace de Sam. Theo truyền thuyết, nhà hiền triết Lão Tử đã rời xa xã hội sau khi ông viết Đạo Đức Kinh, văn bản nền tảng của đạo giáo. Một số người tin rằng ông muốn sống một cuộc sống đơn giản hơn và gần gũi hơn với thiên nhiên. Những người khác nói rằng Lão Tử đã mệt mỏi vì sự suy đồi đạo đức của xã hội và những cuộc đấu tranh giành quyền lực mà ông chứng kiến, nên ông có ý định rút lui. Mặc dù cuộc đời của Lão Tử được bao phủ trong huyền thoại, nhưng những cảm xúc được gán cho ông đều rất con người. Trước ông và sau ông, nhiều người đã rời bỏ xã hội và sống cuộc đời ẩn dật. Theo thời gian, mong muốn kỳ lạ này của một nhóm nhỏ người muốn sống tách biệt vẫn tồn tại. Cho đến ngày nay, một số người vẫn khao khát sự cô độc sâu sắc mà cuộc sống ẩn sĩ có thể mang lại. Một số người vẫn cân nhắc đến việc rời bỏ một xã hội ồn ào mà theo họ, không có gì đáng để nán lại. Điều gì đã thúc đẩy con người trong quá khứ và hiện tại trở thành ẩn sĩ? Cuộc sống ẩn dật mang lại điều gì? Và cuộc sống ẩn dật có khả thi ngày nay không? Chúng ta hãy cùng khám phá triết lý của ẩn sĩ. Nhưng trước khi bạn rời xa xã hội và trở thành một ẩn sĩ, hãy ủng hộ kênh này bằng cách cân nhắc các đầu sách và theo dõi fanpage trên mạng xã hội cũng như bình chọn cho các chủ đề ngay tại hang động thoải mái của bạn trên núi. Cảm ơn. Và tôi hy vọng bạn sẽ thích video này. Từ bỏ xã hội. Thật khó để xác định những ẩn sĩ đầu tiên trong lịch sử loài người, vì chúng ta không thể thực sự chắc chắn khi nào con người bắt đầu sống ẩn dật. Những nhà khổ hạnh của Ấn Độ cổ đại theo truyền thống Vệ Đà đã có từ rất lâu, có thể là hàng ngàn năm trước. Upanishad có đề cập đến những người từ bỏ xã hội và tìm kiếm sự thực hành tâm linh trong rừng, thoát khỏi mọi phiền nhiễu. Có các y thánh phụ y và y thánh mẫu y sống trong sa mạc như thánh Phaolô thành Thét và Amma Sinclair thành Alexandria. Ở Trung Quốc, văn hóa ẩn sĩ vẫn còn tồn tại, đặc biệt là ở vùng núi Trung Nam, nơi nhiều ẩn sĩ ngày nay vẫn đang sinh sống. Ngoài ra, cũng có những nhà triết học ngưỡng mộ những ẩn sĩ và áp dụng lối sống bán ẩn sĩ, chẳng hạn như Henry David Thoreau và Thomas Merton. Tóm lại, chúng ta có thể kết luận rằng cuộc sống ẩn sĩ đã tồn tại qua nhiều thời đại trên khắp thế giới và vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Vậy, tại sao người ta lại trở thành ẩn sĩ? Điều gì thúc đẩy họ rời bỏ xã hội và sống cuộc đời cô độc? Để trả lời câu hỏi này, tôi biết ơn hai nguồn chính, cuốn sách toàn diện Hermit, The Inside of Solitude của Peter Franks và một tập podcast của một kênh triết học ấn tượng có tên Hermetic, liên kết bên dưới. Trong phần sau, chuyên gia và tác giả Robert Rodriguez đã chia sẻ kiến thức của mình, điều này rất hữu ích. Đối với nhiều ẩn sĩ, theo đuổi tâm linh là một trong những lý do chính. Ví dụ, các ẩn sĩ đạo giáo cố gắng đến gần hơn với đạo. Nhưng còn có một động lực khác thúc đẩy mọi người trở thành ẩn sĩ. Hãy lấy các y thánh phụ sa mạc ở làm ví dụ. Họ chứng kiến sự hợp nhất của giáo hội và quyền lực đế quốc, điều mà họ coi là có hại cho các giá trị Kitô giáo và khả năng thực hành đức tin của họ. Quyết định ẩn dật của họ không chỉ là lời kêu gọi hướng đến một cuộc sống tâm linh hơn, họ cũng muốn thoát khỏi sự tha hóa ngày càng gia tăng của đức tin và xã hội. Điều này khiến họ có điểm chung với Lão Tử, người cũng cảm thấy chán ghét chốn quan trường. Vì vậy, họ quay lưng lại với thế giới và ra đi một mình, tự đặt mình vào điều kiện khắc nghiệt của sa mạc. Không chỉ đơn thuần là sự cô lập, mà còn là sự khước từ xã hội, đây chính là đặc trưng của ẩn sĩ. Như Rodriguez đã đề cập, họ nhận ra rằng không thể thay đổi thế giới, nhưng có thể tránh xa nó. Cho dù đó là tham nhũng, những kẻ độc ác trong chính phủ, sự suy thoái đạo đức hay xã hội thành đạt tự lợi ngày nay, họ đã chán ngấy rồi. Nó không còn gì để mang lại cho họ nữa. Nó không đáng. Hãy nhìn vào thế giới ngày nay, căng thẳng giữa các quốc gia hùng mạnh, sự phân cực ngày càng sâu sắc, lòng tham vô độ và một nhóm nhỏ cá nhân siêu giàu nắm giữ phần lớn quyền lực. Bạn đã bao giờ nghĩ, tôi không muốn dính líu đến chuyện này nữa hay tôi ước gì có thể rời bỏ tất cả? Nếu có, bạn không đơn độc đâu. Sự từ bỏ xã hội là một hiện tượng phổ biến, những ẩn sĩ đã làm điều này từ lâu rồi. Dựa trên lời kể của họ, nhiều ẩn sĩ thấy cuộc sống của họ được cải thiện khi ở một mình. Hơn nữa, mọi người vẫn tham khảo ý kiến của họ kể từ khi họ còn sống. Vì vậy, mọi người tìm kiếm sự hướng dẫn để sống trong xã hội từ những người quay lưng lại với nó. Thật trớ trêu phải không? Rõ ràng,
Mọi người nhìn thấy điều gì đó có giá trị trong sự tồn tại của ẩn sĩ. Vậy điều gì làm cho cuộc sống của ẩn sĩ trở nên có giá trị? Những ẩn sĩ tìm thấy điều gì trong sự cô độc? Chúng ta hãy cùng khám phá điều này. Niềm vui vô giá của sự ẩn dật. Chúng ta không phải là những sinh vật xã hội cần tương tác với người khác sao? Hay sự ẩn dật có thể là mang lại lợi ích? Tìm thấy gì trong sự cô đơn sâu sắc? Có lợi ích nào khi thiếu sự kết nối với con người không? Có rất nhiều câu chuyện kể về niềm vui và lợi ích của việc sống ẩn dật. Ví dụ, hãy lấy câu chuyện về Christopher Knight, người đã biến mất trong rừng và sống ở đó trong nhiều thập kỷ. Cuốn sách A Stranger in the Woods cung cấp cái nhìn sâu sắc về cuộc đời của ông. Trong sự cô độc, Christopher tìm thấy sự giải thoát khỏi sự ồn ào của xã hội và một hình thức bình yên nội tâm hiếm có. Ông cũng nói về mối quan hệ gần như cộng sinh với thiên nhiên, một trải nghiệm vui vẻ được Thorea mô tả và là điều mà các ẩn sĩ đạo giáo cũng tìm kiếm. Thoát khỏi sự ồn ào của xã hội và gần gũi với thiên nhiên là những lợi thế mà những ẩn sĩ thường có được. Những điều kiện như vậy cho phép có một đời sống tâm linh sâu sắc và, trong một số trường hợp, sự theo đuổi trí tuệ. Mặc dù Schopenhauer không phải là ẩn sĩ, ông vẫn tránh xa đám đông, cho phép ông nghiên cứu và đào sâu triết lý của mình. Nietzsche đã sử dụng sự cô độc để phát triển triết lý của mình, nhấn mạnh nó như một phương tiện để Uberman vượt lên trên bầy đàn. Rodriguez đưa ra một quan điểm và lập luận thú vị về cuộc sống ẩn dật, chân lý của sự vô thường. Ví dụ, chúng ta hãy xem xét xã hội tiêu dùng ngày nay và những gì con người theo đuổi. Đó là việc theo đuổi địa vị, tiền bạc, xe hơi, nhà đẹp và những thứ vật chất khác. Mọi người cũng tìm kiếm bạn bè và các mối quan hệ. Họ muốn được giao lưu và kết hợp. Họ theo kịp xu hướng và thời trang mới nhất. Họ theo dõi tin tức, thứ liên tục tấn công họ bằng sự u ám và bi quan 24/7. Tôi đã đọc một cuốn sách của Rob Dobelli có tên là Dừng đọc tin tức. Cuốn sách chỉ ra rằng hầu hết tin tức đều là thông tin thừa được thiết kế để thu hút sự chú ý của chúng ta và tạo ra lợi nhuận, và nhìn chung khiến chúng ta cảm thấy lo lắng, tức giận và không an toàn. Như những người thông thái nhất của nhân loại đã nhận xét một cách chính xác, mọi thứ đều chỉ là tạm thời. Thế giới bên ngoài luôn thay đổi. Mọi thứ đều đến rồi đi. Tuy nhiên, chúng ta liên tục nắm bắt và bám víu vào sự vô thường, gây ra đủ loại cảm xúc khó chịu và làm cạn kiệt năng lượng của chúng ta. Vị ẩn sĩ nhìn thấu được âm mưu này. Vì thế, anh ta tách mình ra khỏi những điều này. Tất cả những mối quan tâm trần tục này sẽ không làm anh ấy hạnh phúc. Ngược lại, chúng còn cản trở hạnh phúc và sự an lạc của anh ta. Hãy tưởng tượng niềm vui khi tránh được những cuộc nói chuyện phím vô nghĩa, áp lực xã hội và việc liên tục phải hòa nhập, một sự bình yên và tĩnh lặng cho phép bạn theo đuổi sự sáng tạo hoặc tâm linh mà không bị gián đoạn. Những cơn gió thế gian không tàn phá được lãnh địa của ẩn sĩ, khiến nơi đây trở thành thiên đường yên bình. Từ nơi trú ẩn đó, ẩn sĩ nhìn xã hội từ bên ngoài. Nó cho thấy những khiếm khuyết thường không nhìn thấy được từ bên trong. Nó cho thấy sự phù phiếm của việc săn đuổi theo bầy đàn và đặt những mối quan tâm thế gian dưới một góc nhìn khác. Phải chăng quan điểm độc đáo của ẩn sĩ là lý do khiến mọi người tham khảo ý kiến của họ? Bây giờ chúng ta đã suy ngẫm về lợi ích của sự ẩn dật, chẳng hạn như sự bình yên nội tâm, gần gũi hơn với thiên nhiên, không có tiếng ồn xã hội và tách biệt khỏi thế tục. Hãy cùng đặt triết lý của ẩn sĩ vào bối cảnh hiện đại. Cuộc sống của một ẩn sĩ ngày nay thế nào? Có thứ gì đó giống như ẩn sĩ thời hiện đại không? Chúng ta có thể áp dụng một số khía cạnh nhất định trong cuộc sống của ẩn sĩ để mang lại lợi ích cho chính mình không? Người ẩn sĩ thời hiện đại. Qua nhiều thế kỷ, nhân loại đã xây dựng nên những xã hội rộng lớn, phức tạp đan xen trong một thế giới ngày càng toàn cầu hóa. Chúng ta chưa bao giờ kết nối chặt chẽ đến vậy và cũng chưa bao giờ được tiếp xúc với nhiều thông tin về hầu như mọi thứ trên trái đất và ngoài vũ trụ đến vậy. Mặc dù bị gạt ra ngoài lề, nhưng ẩn sĩ vẫn vượt qua được thử thách của thời gian, và những người muốn ẩn dật vẫn tồn tại, thậm chí còn nhiều hơn trước. Ngày nay, hành động tự cô lập bản thân thường bị coi là xấu. Theo kinh nghiệm cá nhân, tôi nhận thấy rằng khi bạn cô lập mình khỏi mọi người, họ sẽ cho rằng bạn có điều gì đó không ổn. Hiện tượng Hikikomi ở Nhật Bản, những người rút khỏi xã hội, bỏ qua các vấn đề về tâm lý, được coi là một vấn đề rộng rãi. Như cuộc trò chuyện với Rodriguez đã làm rõ, thế giới ngày nay nhìn chung không mấy tôn trọng hoặc ủng hộ những người ẩn sĩ. Cũng rất khó để bắt chước lối sống ẩn sĩ cổ điển theo nghĩa thực tế. Ở hầu hết các nơi, bạn cần một số ràng buộc pháp lý như căn cước công dân, thuế hoặc tài sản. Những thứ này thường đòi hỏi phải có tài khoản ngân hàng và điện thoại. Mặc dù vẫn có thể đạt được một mức độ tự cung tự cấp nào đó, nhưng việc thực sự sống độc lập và không phụ thuộc vào lưới điện ngày càng trở nên khó khăn hơn. Nhưng xã hội hiện nay cũng mang đến nhiều cơ hội.
Những tiến bộ ngày càng tăng về công nghệ và chủ nghĩa cá nhân tạo ra một kiểu ẩn dật khác, có phần nghịch lý. Hãy xem xét đến ẩn sĩ thành thị, hay ẩn sĩ thành phố. Bạn sẽ nhận được nhiều mô tả khác nhau về anh chàng tò mò này khi tìm kiếm ẩn sĩ thành thị trên Google. Tôi tình cờ đọc được một câu tục ngữ Trung Quốc, kẻ ẩn sĩ tầm thường sống trong rừng, ẩn sĩ vĩ đại sống trong thành phố. Điều này cho thấy rằng việc duy trì sự tĩnh lặng trong môi trường đô thị nhộn nhịp không chỉ khả thi mà còn đáng ngưỡng mộ hơn. Vậy, ẩn sĩ thành phố hiện đại sống như thế nào? Bằng cách tìm kiếm sự ẩn dật giữa đám đông, một mình trong căn hộ hoặc ngôi nhà có ít tiếp xúc với con người. Một lần nữa, điều này nghe có vẻ nghịch lý, nhưng trong thế giới ngày nay, nó thực sự có lý. Ẩn sĩ lai. Cuộc sống thành thị thường có nhiều tương tác xã hội. Mọi người phải đi làm và nếu muốn mua thứ gì đó, họ phải đến những nơi gọi là cửa hàng. Những việc như giao dịch ngân hàng hoặc đặt chuyến đi đều được thực hiện trực tiếp. Nhưng thời thế đã thay đổi. Ở nhiều nơi, bạn có thể sống mà không cần phải ra khỏi nhà, kết nối Internet cho phép bạn mua sắm, kiếm tiền, xử lý giao dịch ngân hàng, nộp thuế, vân vân. Là một phần của ma trận đô thị, ẩn sĩ thành phố không tự cung tự cấp, giống như ẩn sĩ đạo giáo với túp lều trên núi và vườn rau. Tuy nhiên, hệ thống này cho phép anh ta sống với sự tiếp xúc tối thiểu với con người và, nói thẳng ra là, sự tiện lợi của thành phố. Nhưng với một số người, việc ở lại một thành phố hoặc xã hội mà họ khinh thường là điều không thể chịu đựng được, ngay cả khi họ đã là một ẩn sĩ. Có lẽ họ sẽ tốt hơn nếu rời đi, lý tưởng nhất là đến một nền văn hóa xa lạ. Sống trong một nền văn hóa khác tạo ra khoảng cách với nhà. Căng thẳng và chính trị ở quốc gia của bạn có thể không liên quan gì đến quốc gia khác. Ví dụ, ở Indonesia, những tranh cãi chính trị cánh tả, cánh hữu hầu như không tồn tại, và ít người quan tâm đến chính trị đối ngoại. Thật nhẹ nhõm, và bạn không cần phải là một ẩn sĩ để được hưởng lợi. Tôi thậm chí còn cho rằng một người du mục kỹ thuật số có thể áp dụng lối sống ẩn dật. Một lần nữa, tôi đang tự giới thiệu ở đây, nhưng tôi đã dành nhiều thời gian ở nước ngoài trong khi làm việc. Tôi đi chậm và chỉ ở lại những khu vực thành thị. Theo kinh nghiệm của tôi, các thành phố lớn như Tokyo hay Jakarta gần như vô hình. Vì có quá nhiều người nên bạn có thể dễ dàng biến mất vào đám đông. Nhưng tôi tin rằng điều độc đáo mà cuộc sống du mục mang lại cho trải nghiệm bán ẩn dật chính là sự không dính mắc vào môi trường xung quanh. Tôi chỉ là một vị khách. Về mặt văn hóa và ngôn ngữ, có một khoảng cách giữa tôi và môi trường xung quanh. Sự xa lạ này thực chất là một hình thức cô lập, là những bức tường vô hình của sự xa lạ. Kết hợp với sự ẩn danh của thành phố, sự tồn tại ẩn dật của tôi ở thành thị thật tròn trịa. Và điều đó cũng khá phiêu lưu nữa. Vì vậy, thế giới ngày nay mang đến rất nhiều cơ hội cho những người thích sống một mình và muốn tách biệt khỏi xã hội. Nhưng trước khi lao vào cuộc sống ẩn dật, hãy cẩn thận. Nó không dành cho tất cả mọi người. Và đặc biệt không dành cho những người đầy oán hận, không thể buông bỏ những việc thế gian, điều này có thể biến sự cô đơn thành địa ngục cá nhân. Hãy xem xét câu nói này của một ẩn sĩ vô danh trong những câu chuyện của các thánh giáo phụ sa mạc, sống giữa đám đông nhưng giữ tâm hồn đơn độc còn tốt hơn sống một mình mà lòng vẫn lạc trong đám đông. Cảm ơn các bạn đã xem.